Tối mùng 5 tháng 8, hơn 3.000 ca mắc mới tại 32 tỉnh thành. Bộ Y tế cho biết trong 3.301 ca COVID-19 mới, có 3.298 ca ghi nhận tại 32 tỉnh thành. Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh vẫn là địa phương có số trường hợp mắc mới lớn nhất nước. Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày mùng 5 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.301 ca nhiễm mới. Trong đó 3 ca nhập cảnh và 3.298 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh, 1.537, Long An, 526, Bình Dương, 325, Đồng Nai, 248, Khánh Hòa 96, Đồng Tháp, 82, Bình Thuận 75, Hà Nội 69, Cần Thơ 52, Bà Rịa Vũng Tàu 46, Phú Yên 38, Bến Tre 36, Ninh Thuận 32, Gia Lai 24, Đắk Lắk 23, Hải Dương 21, Quảng Ngãi 10, Quảng Nam 9, Bình Phước 8, Thái Bình 7, Đắk Nông 7, Thừa Thiên Huế 6, Hà Tĩnh 5, Lào Cai 5, Quảng Bình 2, Bắc Ninh 2, Bắc Giang 2, Thanh Hóa 1, Hưng Yên 1, Yên Bái 1, Bạc Liêu 1, Cà Mau 1, trong đó có 554 ca trong cộng đồng. Trong ngày mùng 5 tháng 8, cả nước ghi nhận 7.244 ca nhiễm mới. Trong đó 5 ca nhập cảnh và 7.239 ca ghi nhận trong nước, giảm 379 ca so với hôm qua. Tại thành phố Hồ Chí Minh 3.886, Bình Dương 822, giảm 60% so với hôm qua. Long An 715, Đồng Nai 358, Tây Ninh 235, Tiền Giang 169, Đồng Tháp 114, Bà Rịa Vũng Tàu 112, Khánh Hòa 96, Đà Nẵng 92, Bình Thuận 75, Hà Nội 69, Vĩnh Long 58, Phú Yên 55, Cần Thơ 52, Bến Tre 36, Bình Định 35, Đắk Lắk 32, Ninh Thuận 32, Gia Lai 24, An Giang 21, Hải Dương 21, Sóc Trăng 20, Kiên Giang 12, Quảng Bình 11, Quảng Ngãi 10, Quảng Nam 9, Trà Vinh 9, Bình Phước 8, Bạc Liêu 7, Đắk Nông 7, Thái Bình 7, Hà Tĩnh 6, Thừa Thiên Huế 6, Lào Cai 5, Bắc Giang 2, Bắc Ninh 2, Lạng Sơn 2, Thanh Hóa 2, Cà Mau 1, Hưng Yên 1, Lâm Đồng 1, Quảng Trị 1, Yên Bái 1, trong đó có 1.562 ca trong cộng đồng. Tính đến chiều mùng 5 tháng 8, Việt Nam có 185.057 ca nhiễm, trong đó có 2.334 ca nhập cảnh và 182.723 ca mắc trong nước. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 181.153 ca, trong đó có 55.266 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 2/62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới. Quảng Ninh, Bắc Cạn có 11 tỉnh, thành phố không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn. Lào Cai, Ninh Bình, Kon Tum, Hà Giang, Sơn La, Lai Châu, Tuyên Quang, Quảng Trị, Nam Định, Yên Bái, Thái Bình. Trong ngày có 3.708 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Tổng số ca được điều trị khỏi là 58.040 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 486 ca. Số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 20 ca. Chiều mùng 5 tháng 8, Tiểu ban điều trị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận thêm 393 ca tử vong, 2.328 đến 2.720 tại 16 tỉnh, thành phố như sau. Tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 4 đến ngày 5 tháng 8, 214 ca tại tỉnh Bình Dương từ ngày 1 đến ngày 5 tháng 8, 112 ca tại tỉnh Tiền Giang ngày mùng 5 tháng 8, 27 ca tại tỉnh Long An ngày mùng 5 tháng 8, 9 ca tại tỉnh Đồng Tháp ngày mùng 5 tháng 8, 8 ca tại tỉnh Đồng Nai ngày mùng 5 tháng 8, 8 ca tại tỉnh Bến Tre ngày mùng 5 tháng 8, 4 ca tại tỉnh Vĩnh Long ngày mùng 5 tháng 8, 3 ca tại tỉnh Sóc Trăng ngày mùng 5 tháng 8, 1 ca tại tỉnh Khánh Hòa ngày 5, 8, 1 ca tại tỉnh Bình Thuận ngày mùng 5 tháng 8, 1 ca tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ngày mùng 5 tháng 8, 1 ca tại tỉnh An Giang ngày mùng 5 tháng 8, 1 ca tại thành phố Hà Nội ngày mùng 5 tháng 8, 1 ca tại thành phố Đà Nẵng ngày mùng 5 tháng 8, 1 ca tại thành phố Cần Thơ ngày mùng 5 tháng 8. 1 ca về tình hình tiêm chủng, Việt Nam đã tiêm 7.553.318 liều, trong đó tiêm một mũi là 6.774.332 liều, tiêm mũi 2 là 778.986 liều.